Chào mừng bạn đến với kênh đầu tư Kali. Tôi là Janet Nguyễn, rất vui được đồng hành cùng bạn trong kênh chia sẻ kiến thức đầu tư dành cho cộng đồng người Việt tại Mỹ. Nếu bạn đang có khoảng 1.000 đô trong tay và đang phân vân đầu tư cách nào bây giờ, thì video này là dành cho bạn. Tôi sẽ chia sẻ lý do vì sao tôi cũng từng bắt đầu với số vốn nhỏ, đã chọn swing trading là con đường để kiếm thêm thu nhập từ thị trường chứng khoán. Và cách đầu tư phổ biến hiện nay. Ngày nay, ai cũng có thể mở tài khoản chứng khoán chỉ trong vài phút, nhưng vấn đề lớn hơn là nên đầu tư theo cách nào. Có 3 kiểu chính. Cách 1. Day trading, mua bán trong ngày. Sáng mua, chiều bán. Nghe thì hấp dẫn, nhưng bạn phải có ít nhất 25.000 đô trong tài khoản, theo luật ở Mỹ. Chưa kể, bạn phải canh bảng giá liên tục và phải có nhiều năm kinh nghiệm. Thú thật nha, người mới mà chơi kiểu này, đa phần là cháy tài khoản sau vài tháng, tôi thấy rất nhiều rồi. Cách 2. Đầu tư dài hạn. Bạn mua những cổ phiếu lớn như Apple, Tesla hay những ETF chẳng hạn như VO hay QQQ rồi để đó 5 đến 10 năm, không quan tâm ngày hôm nay lên hay xuống. Cách này thì an toàn, nhưng đòi hỏi vốn nhiều và rất kiên nhẫn. Thường phù hợp với người có thu nhập ổn định, đầu tư kiểu tích lũy. Cách 3. Swing trading. Đây là cách tôi đang làm, và cũng là cách tôi nghĩ phù hợp nhất với người mới có số vốn nhỏ, từ 500 đô đến 1.000 đô. Bạn mua một cổ phiếu, giữ vài ngày, có khi vài tuần. Khi cổ phiếu tăng khoảng 5 đến 10%, bạn chốt lời. Vì sao tôi chọn swing trading? Swing trading có một lợi thế lớn là linh hoạt thời gian. Đặc biệt là những người đang ở Cali, thị trường mở cửa lúc 6 giờ 30 sáng, có những ngày chỉ 1 hay 2 tiếng sau đó là bạn đã mua hoặc đã bán được rồi. Bạn không cần ngồi canh bảng giá suốt ngày. Bạn vẫn có thể đi làm, chăm con hay đi chơi mà tiền vẫn làm việc cho bạn. Bạn có thể đặt mục tiêu lời 2 đến 5% mỗi lần giao dịch. Nghe ít đúng không? Nhưng nếu bạn làm điều đó đều đặn, quay vòng vốn thì hiệu quả rất bất ngờ. Điều quan trọng là bạn kiểm soát được rủi ro. Không quá áp lực như day trading mà cũng không cần chờ đợi nhiều năm như đầu tư dài hạn. Đây là ví dụ thật của tôi. Tôi từng mua cổ phiếu BTM, một công ty có liên quan tới Bitcoin. Khi giá giảm mạnh từ 6,50 đô xuống 5 đô, tôi mua 100 cổ phiếu là 500 đô la. Vài ngày sau, giá bật lại lên 5,50 đô, tôi bán ra là 550 đô la. Lời 50 đô, được 10% chỉ trong vài ngày. Không phải lúc nào cũng như vậy, nhưng mỗi tuần luôn có cơ hội nếu bạn biết cách quan sát và chọn đúng thời điểm. Swing trading sẽ không giúp bạn làm giàu nhanh, nhưng nó là bước khởi đầu cực kỳ hợp lý nếu bạn đang nghiêm túc muốn học đầu tư, dù chỉ có 1.000 đô la. Nếu bạn muốn biết cách làm sao chỉ cần lời 2% vẫn có thể hiệu quả lâu dài, hãy đón xem video tiếp theo. Nếu thấy nội dung hữu ích, đừng quên like video, subscribe kênh đầu tư Kali và để lại bình luận nếu bạn muốn tôi hướng dẫn chọn cổ phiếu phù hợp với số vốn nhỏ.